Xin chào các bạn, trong video trước giới thiệu về Debezium. Nếu các bạn để ý, trong trường hợp chúng ta update một cái record trong database thì sẽ có một cái message được publish lên Apache Kafka, và trong nội dung của phần payload chúng ta sẽ thấy là thuộc tính before nó có giá trị là null. Thuộc tính before nó có tác dụng là lưu trữ giá trị trước đó của record mà chúng ta vừa update. Nguyên nhân là bởi vì cái cấu hình replicate identity của Postgre database, một thuộc tính nó sẽ xác định những thông tin nào được log cho write ahead or log cho cái action là update và delete. Mặc định thì cái cấu hình replicate identity nó chỉ log cho những cái primary key columns. Nếu primary key column có trên giá trị thì giá trị trước đó của cái column này sẽ được gán vào cái thuộc tính before. Nhưng mà vì trong cái ví dụ của chúng ta thì mình không có update cái cột ID, nên các bạn sẽ thấy cái thuộc tính before nó có giá trị là null. Nói về cái cấu hình replicate identity thì ngoài cái mặc định là chỉ log những cái primary key column thì cái cấu hình này nó còn có 3 cái giá trị khác. Cái thứ hai là replicate identity using index, thì trong trường hợp này Postgre database nó chỉ log những cái giá trị cũ của những cái column mà nó thuộc về một cái replicate identity index. Cấu hình thứ ba là replicate identity full, thì nó sẽ log toàn bộ cái nội dung của cái record cũ. Và cái cuối cùng là replicate identity nothing, thì nó sẽ không log đủ thông tin. Bây giờ thì mình sẽ thay đổi cái cấu hình replicate identity để Postgre database nó sẽ log hết tất cả những cái giá trị trước đó của tất cả các column. Sử dụng cái replicate identity full, chúng ta sẽ sử dụng câu lệnh như sau: enter table là public student, chúng ta sẽ set nó replicate identity full. Lúc này nếu mà các bạn thêm mới một record, ví dụ như là mình thêm 2 đi, name là Khanh Nguyễn, làm thì các bạn sẽ thấy trong Apache Kafka nó có publish một message là với cái payload là before null, after là cái thông tin record mà mình mới thêm vào. Nếu mà mình update cái record này thành Khanh Nguyễn Hữu lưu lại thì các bạn sẽ thấy một cái message mới nó được publish vào Apache Kafka, và lúc này các bạn sẽ thấy là thuộc tính after nó cũng sẽ là nội dung của cái record mới, nhưng trong thuộc tính before thì nó record cái thông tin cũ là ID là 2, name là Khanh Nguyễn. Như vậy là chúng ta đã record thành công các cái giá trị cũ của dữ liệu mà chúng ta vừa change. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Tạm biệt các bạn.